Nụ cười của ai đã cướp mất trái tim bạn? Công chúa của gãy TV ngày xưa. Từng câu hát em đêm nhất dành cho bây giờ. Những chân trên bến khi chiều nắng chưa phai, từ xa thấp thoáng mưa tà áo tung bay, nếp sống vui tươi nói chăng nhau đến nơi đây. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi. Cô đơn tình liệu có bao nhiêu người hiểu thấu mến, người biến thương đến đau dường nào. Bala. Cái thằng kia, ta đã bảo hôm nay con Thảo nó mệt rồi, vẫn còn cố tình trêu nó à? Cái thằng này. Em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì gần ngày chi một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời. Cùng ơi, Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
chiến trường, anh bước chân đi mang trên vai màu áo lính. Hai năm anh nhập ngũ em có chờ anh không? Hai năm anh phải sống trong nỗi nhớ thương em từng đêm, chỉ mong em bình yên sống vui. Chưa? Mà anh Dương nhá, em nói cho anh biết, em mà là vợ anh á, em bỏ anh lâu rồi. Đôi tay đầu ra để đấu tài nổi, đi mà ngại đầu tay hay nhận thua tao đây. Đừng lòng tay tao đưa với tao cái đánh không tu. Bé em. Bé ai? Bé em. Bé em á, sao em lại cần bé? Thì anh bé. Thì anh bé à, tưởng sợ mũi. Anh bé em, bé em. Không bé. Một công chúa bong bóng nhiều lần, yêu mà yêu có thế thôi, thu về là mưa không ngớ. You know you've got to sing along. Sự uy lực của cột nhà. Tao mà về nhà hả? Ừ. Vợ tao không bao giờ dám biểu tao giặt đồ. Hà quá mày. Không bao giờ dám sai tao đi rửa chén. Ô, đàn ông quá. Không bao giờ nói tao một lời đi nấu cơm. Đàn ông quá. Nó chỉ cần liếc một cái thôi là tao làm hết luôn à. Đàn bà quá. Đây là tôi ngày xưa. Còn đây là tôi hiện tại. Đi dạo với như đấy. À, tiên sư bố mày đứng đứng tao à?